Ở cái video lần trước thì tôi đã chia sẻ tới quý gia chủ thì các bạn một cái mẫu nhà cấp 4 với cái mặt tiền thiết kế là rộng 11.5 m², tọa lạc trên một khu đất tương đối chéo của gia đình nhà cô Hới. Thì hôm nay Detail muốn giới thiệu với quý gia chủ của mình thì các bạn một cái mẫu nhà thiết kế cũng dạng như vậy, với cái thiết kế mặt tiền chỉ rộng 11.5 m² với cái công năng cực kỳ hài hòa. Với cái tổng diện tích sàn là 115 m², được bố trí bao gồm một khu vực, một phòng khách, một phòng bếp, 3 khu vực phòng ngủ, 2 khu vực phòng vệ sinh và một khu vực phòng thờ bố trí ở giữa khu vực phòng khách. Với cái tổng diện tích xây dựng là 130 m² bao gồm cả diện tích sảnh. Chúng ta cùng đón xem mẫu nhà thiết kế của gia đình nhà em Vương trú tại thôn Đồng Lý, Lương Bằng, Kim Động, Hưng Yên, được thiết kế theo một cách cực kỳ theo khoa học. Chúng ta cùng đón xem cái mặt bằng bố trí công năng bên trong và chúng ta cùng phân tích một số yếu tố liên quan đến việc bố trí ngôi nhà theo phong thủy để chúng ta áp dụng xây dựng trong ngôi nhà mình. Chúng ta cùng đón xem nhé. Thì mến chào quý gia chủ cùng toàn thể các bạn trở lại với Detail thiết kế nhà đẹp tại Hưng Yên và tôi Đức Thường. Chia sẻ tới quý gia chủ này các bạn, ngôi nhà này được thiết kế và tọa lạc tại thôn Đồng Lý, Lương Bằng, Kim Động, Hưng Yên thì của gia đình nhà em Vương. Thì em Vương đang hiện tại và sinh sống và làm việc tại Nhật Bản. Thì sau khi biết Detail qua cái trang mạng Facebook thì đã liên hệ tới Detail và thiết kế ngôi nhà cho em để tiến hành xây dựng nhà. Thì chúng ta thấy là đây ngôi nhà của Detail đang thiết kế cho gia đình em Vương với cái khu đất thiết kế chiều sâu là 18 m và cái chiều rộng thiết kế là 12.5 m. Khu đất thiết kế tương đối vuông. Thì với cái mẫu nhà này chúng ta thể áp dụng xây dựng rất nhiều những cái mẫu nhà cho quý gia chủ thành các bạn có thể áp dụng và xây dựng. Bởi vì kích thước khu đất vuông chúng ta tiến hành xây dựng nhà thì có rất nhiều những mẫu nhà phù hợp với kích thước khu đất của chúng ta. Thì đây là mẫu nhà mà Detail đã gửi tới cho gia đình em Vương và chúng ta cùng tham khảo cái hình ảnh phối cảnh bên ngoài. Thì với một số những quý gia chủ khi mà tiến hành xây dựng nhà thì Detail thường cố gắng là chia sẻ nhiều những mẫu nhà thiết kế dựa trên cái mặt bằng đã chốt với gia chủ để chúng ta có thêm nhiều những phương án so sánh, chúng ta có nhiều những mẫu nhà mà chúng ta có thể cân đong đo đếm, chúng ta thích hợp phù hợp với cái mẫu mà chúng ta tự ưa thích. Thì Detail chia sẻ với gia đình em Vương này hai mẫu thiết kế. Một là mẫu thiết kế theo cái dạng màu nâu này, chúng ta thấy những hệ thống vào những hệ thống đường chỉ nó khác biệt hơn so với mẫu màu xanh lúc đấy. Để chúng ta thấy là phần thiết kế màu nâu chúng ta có thấy hai cột giả hai bên này, có hệ thống ngói màu nâu, hệ thống tam cấp 3 bậc, và cái phần màu xanh thì nó vẫn là màu ưa thích của rất nhiều quý gia chủ này các bạn. Thì mẫu màu xanh này Detail đang thiết kế là 5 bậc. Chúng ta thấy là bỏ bớt cái phần cột bên hông này để cho cái ngôi nhà trở nên nó đơn giản và tinh tế hơn. Thì chúng ta cuối cùng là gia đình nhà em Vương đã lựa chọn phương án thiết kế màu xanh và chúng ta sẽ phân tích vào sâu vào cái yếu tố của ngôi nhà thiết kế theo cái phong cách màu xanh này. Thì thưa quý gia chủ này các bạn, tổng thể khi mà chúng ta nhìn vào cái phối cảnh này chúng ta thấy là với cái ngôi nhà thiết kế theo cái dạng mái nhà hiện đại này thì toát lên một cái vẻ đẹp của sự tinh tế và sang trọng. Chúng ta thấy là với cái bậc tam cấp của khu vực sảnh chính đi vào, chúng ta thấy là Detail đang thiết kế 5 bậc. Phần thiết kế rất hài hòa, chúng ta có cái phần gạch thảm ở giữa này, thì chúng ta kết nối giữa không gian khu vực sân vườn đằng trước, kết nối với không gian khu vực bên trên cái khu vực phòng khách này. Chúng ta có thêm những hệ thống đường rãnh màu đá vàng này, kết nối không gian như gần như cái đường dẫn để chúng ta kết nối với không gian. Ngôi nhà này thiết kế hai khu vực sảnh nối liền cạnh nhau. Thì chúng ta thấy khu vực sảnh chính nối liền khu vực phòng khách và khu vực sảnh phụ ngay bên hông để nối liền đi vào khu vực phòng bếp. Thì chúng ta thấy có một lưu ý là với khu vực thiết kế của ngôi nhà gia đình em Vương này, Detail khi mà tiến hành dựng phối cảnh này, tôi sẽ cho khu vực cái đây chúng ta thấy là khu vực sảnh, khu vực phòng bếp chúng tôi cho thụt đây là một chút để tạo cảm giác khi mà chúng ta bước vào khu vực sảnh chính thì ngôi nhà này chúng ta thấy khu vực sảnh chính gần như là cái điểm nhấn quan trọng nhất mà chúng ta khách hứa. Khách khi mà khách đến nhà chơi thì khách có thể đi trực tiếp vào khu vực sảnh chính này, tránh trường hợp khách khi mà nối liền không gian này khách có thể đi nhầm vào khu vực phòng bếp này. Thì khu vực phòng sảnh chính, khu vực khách này Detail đang cố tình là thiết kế nó sâu hơn, nó rộng đẩy ra một bên ngoài hơn so với khu vực phòng bếp. Sảnh phòng bếp thì Detail đang thiết kế thụt lại một chút để tạo cảm giác khi mà khách đến nhà chơi thì chúng ta sẽ đi trực tiếp vào khu vực phòng khách này. Và bên hông này thì Detail đang thiết kế một cái dạng dàn che nắng dạng sơn giả gỗ này thì tạo cái điểm nhấn thêm hơn cho khu vực sảnh này, tránh cái cảm giác đơn điệu, tránh cảm giác nhàm chán. Thì tổng thể vẫn là hai màu sắc chủ đạo là màu xanh kết hợp với hệ thống màu trắng sứ ở giữa, tạo cảm giác cho ngôi nhà trở nên hiện đại. Chúng ta không nên sơn quá nhiều màu mè, tạo cho ngôi nhà cảm giác nó bị màu mè nó sặc sỡ quá. Thì với những ngôi nhà mà thiết kế sặc sỡ quá thì khi mà chúng ta sử dụng một thời gian sau chúng ta sẽ cảm giác nhàm chán và chúng ta cảm giác nó nhức mắt. Thì với những ngôi nhà mà màu sắc đơn giản này chúng ta thì
sơn sửa lại một cách nó đơn giản hơn rồi, đúng không ạ? Với cái màu khi mà màu trắng nó cũ đi, chúng ta chỉ cần lăn sơn lại màu trắng, và màu xanh cũng vậy. Thì chúng ta sẽ đơn giản hóa việc là cải tạo khi mà chúng ta đã ở ngôi nhà tầm 10 năm. Thì chúng ta tham quan một số những hình ảnh phong cảnh chúng ta có thể tiến hành xây dựng. Thì với một số quý gia chủ khi mà yêu thích màu xanh, chúng ta tiến hành xây dựng màu xanh. Còn với một số gia chủ khi mà thích hợp với cả mệnh và mạng và hợp hướng thì chúng ta có thể xây dựng sơn theo màu nâu. Thì sơn ngôi nhà chúng ta sẽ phải sơn theo hướng nhà, chúng ta cũng không phải theo mệnh của chủ nhà. Thì sẽ có một bài phân tích về phong thủy thôi, theo hướng rất quý gia chủ này các bạn sâu hơn về việc chúng ta sẽ sơn nhà theo màu sắc của mệnh của trạch chủ hay là sơn theo hướng nhà, đúng không ạ? Thì những cái bài liên quan đến yếu tố phong thủy thì chúng tôi sẽ cố gắng lồng ghép ở những video tiếp theo. Thì chúng ta sẽ đi vào cái mặt bằng phối cảnh mà tôi đã dựng, và chúng ta thì với mỗi nhà về sau thì đi theo sẽ cố gắng điêm đầy đủ kích thước để chúng ta có thể tiến hành xây dựng và áp dụng. Thì chúng ta phân tích thêm một yếu tố về liên quan về mặt phong thủy của ngôi nhà đây. Rồi ngôi nhà Âm Vương thì đi theo đang thiết kế theo phong thủy. Chúng ta thấy đây, ở đây là cái mặt bằng bố trí công năng, chúng ta chỉ hình dung đây, chúng ta sẽ đặt một cái la bàn bát quái ở vừa giữa tâm nhà, và những vị trí xấu thì chúng ta sẽ bố trí những vị trí khu vực bếp, khu vực vệ sinh. Thì chúng ta thấy đây, chúng ta thấy khu vực bếp thì chúng tôi đang tọa ở cùng hung và nhìn ra hướng cát, khu vực bàn thờ chúng ta tọa cát hướng cát, đúng không ạ? Thì ngôi nhà này về phong thủy là có thiết kế đẹp khoảng 90%. Chúng ta bị xấu nhất của khu vực vệ sinh đang bố trí khu vực phòng master này. Thì theo phong thủy thì đa cát thắng tiểu hung, một số những yếu tố nhỏ là nhặt trong cái tổng thể đại cục thì chúng ta thấy là nó không ảnh hưởng quá nhiều cho với cái tổng thể đại cục về phong thủy. Thì về phong thủy ngôi nhà này đang thiết kế chiếm khoảng 90-95% về độ đẹp về phong thủy. Thì chúng ta thể áp dụng xây dựng với cái ngôi nhà hợp hướng. Chúng ta thấy ngôi nhà này đang hợp hướng với cả tuổi của trạch chủ, đúng không ạ? Thì chúng ta phân tích vào cái yếu tố mặt bằng bố trí công năng bên trong. Thì tổng thể khi mà chúng ta bước vào khu vực đại sảnh này, chúng ta thấy là có khu vực sảnh chính và sảnh phụ bên hông. Sảnh chính chúng ta bước vào, chúng ta tiếp cận ngay với không gian khu vực phòng khách, và sảnh phụ chúng ta sẽ tiếp cận đi vào khu vực phòng bếp. Thì khu vực phòng khách nhà Âm Vương này đang thiết kế rộng 23.5 m². Chúng ta có thấy là cái không gian nối liền với không gian khu vực phòng bếp bên cạnh này đang rộng 14 m². Thường với những cái mẫu nhà thiết kế này nó vay mượn không gian của nhau, thì thường thì chúng ta sẽ cố gắng là xây dựng giáp giữa không gian khu vực phòng khách, phòng bếp. Chúng ta sẽ xây dựng những hệ thống nan, hoặc là với một số gia chủ khi mà có nhiều điều kiện kinh tế thì chúng ta sẽ có bố trí những hệ thống nan này bằng những hệ thống tủ rượu và không có hậu đằng sau để chúng ta có thể nhìn view trực tiếp vào phòng bếp. Thì nếu mà khi mà thực tế sau này khi mà nó bị phát sinh ra mùi, thường là khi với những ngôi nhà mà thiết kế xây dựng theo cái dạng nối liền nhau này, chúng ta nên sử dụng cái bếp điện, đúng, ta không nên sử dụng bếp ga. Chúng ta mà sử dụng bếp ga, khi cái lượng ga nó nấu ra nó không hết được thì nó sẽ gây ra rất nhiều mùi. Thì với khi mà chúng ta bị mùi, chúng ta sẽ xây dựng hệ thống vách kính ở vị trí này để ngăn không gian khu vực kính, và chúng ta có những hệ thống cửa lùa tự động, khi mà chúng ta đi lại nó sẽ đóng vào trực tiếp như này. Thì nó vô tình chung nó vẫn nhìn vào không gian khu vực phòng bếp, và cảm giác nó phải cảm giác không gian nó sẽ vay mượn và thoáng hơn. Thì với những không gian khu vực cái phòng bếp mà thiết kế theo cái dạng này thì chúng ta có một lưu ý là chúng ta sẽ phải xây dựng cho cái không gian khu vực bếp nó tương đối đẹp. Còn với một số gia chủ khi mà chúng ta không có nhiều điều kiện kinh tế mà để chúng ta đầu tư cho khu vực bếp nó trở nên đẹp, chúng ta lên quay khu vực kệ sofa theo dạng này để chúng ta tránh cái trường hợp chúng ta nhìn vào bếp, và nếu mà bếp chúng ta xấu thì chúng ta sẽ bắt buộc sẽ phải che đi, và chúng ta sẽ phải quay ghế sofa theo dạng này để tránh trường hợp chúng ta không nhìn vào bếp. Thì khi mà chúng ta có điều kiện kinh tế mà chúng ta xây dựng được cái hệ thống tủ bếp nó đẹp thì chúng ta sẽ bố trí theo cái dạng ngược lại như tôi vừa phân tích. Thường người ta sẽ có câu là nhà đẹp thì cầu thang và nhà sang vì tủ bếp. Nếu mà chúng ta có cái đẹp thì chúng ta liên khoe ra, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ kê theo dạng này. Thì tùy từng gia chủ khi mà chúng ta có điều kiện kinh tế thì chúng ta sẽ quyết định cái việc chúng ta kê sofa dạng nào. Thì bên tay trái chúng ta có cái phòng ăn thiết kế 14.5 m², có cái hệ thống bếp theo dạng một chiều. Chúng ta thể xây dựng bếp dạng L, chữ L, hoặc chúng ta thấy bếp dạng một chiều theo dạng chữ Y này cũng được, đúng không ạ? Thì bên tay trái là chúng ta nhìn vào màn hình chúng ta thấy là với cái phòng ngủ bên tay trái là cho dành cho phòng master là rộng 14 m², có một cái phòng vệ sinh khép kín bên trong là tổng diện tích là 3,8 m², gần 4 m². Thì cái phòng master này sinh hoạt vào ban đêm tương đối thuận tiện. Chúng ta có lưu ý là chúng ta sẽ trổ cửa sổ hai bên như những video khác trước tôi phân tích, đúng không ạ? Chúng ta tránh trường hợp chúng ta sẽ trổ cửa sổ vào đầu giường. Đằng sau thì chúng ta sẽ tiếp cận đằng sau là chúng ta thấy có một cái phòng ngủ giáp khu vực cái phòng thờ này đang rộng 12 m², để cho khu vực phòng ngủ của con.
với cái phòng thờ thiết kế ở khu vực phòng khách này thì chúng ta sẽ nâng cốt lên khoảng 5 phân để tạo cho cái không gian khu vực phòng thờ nó trở nên linh thiêng. Với thứ hai là đưa các cụ lên cao hơn một chút. Thì chúng ta thấy là với cái không gian khu vực ở đằng sau thì chúng tôi đang thiết kế một cái phòng 13.5 m² và khu vực vệ sinh rộng 5,5 m². Chúng ta thấy là cái khu vực vệ sinh này tại sao Detail thường không thiết với cái kích thước khu vực vệ sinh này. Ở những bài trước phân tích về khu vực vệ sinh này tôi đã chia sẻ tới quý gia chủ thì các bạn chúng ta nên cho cái xí bẹt vào giữa, không nên cho cái sen tắm vào vị trí giữa như này vì nó gây ướt sàn nữa. Nhưng ở cái bài này thì chúng ta bắt buộc phải quay xây dựng theo cái dạng này. Tại sao như vậy? Bởi vì đằng sau chúng ta có khu vực bàn thờ. Vì thế khi mà chúng ta tiến hành xây dựng khu vực bàn thờ thì chúng ta sẽ phải tránh trường hợp chúng ta quay xí bẹt khu vực bàn thờ. Thường quay với xí bẹt cũng không ảnh hưởng nhiều lắm. Đây, trong mặt bằng này thì chúng ta sẽ thấy là khu vực xí bẹt chúng ta quay đây. Khi mà dựng 3D, sorry quý vị gia chủ thì các bạn, tôi đã không để ý về yếu tố này. Ở đây trong cái bản thiết kế tôi gửi cho gia đình nhà Vương thì chúng ta thấy là khu vực xí bẹt đang quay theo ngang. Thì chúng ta sẽ bố trí lại một chút, chúng ta quay xí bẹt quay ngang cái này để tránh những cái trường hợp mà chúng ta quay xí bẹt ra bên hông. Về khu vực đằng sau khu vực bàn thờ thường là về phong thủy thì nó không ảnh hưởng quá nhiều, nhưng mà về cái tâm lý và tâm linh thì chúng ta thường là chúng ta nên tránh cái điều đó tốt hơn, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ thấy đây là một số những hình ảnh phối cảnh. Chia sẻ với quý gia chủ thì các bạn tại sao khi bên hông này chúng tôi đang thiết kế là chúng ta sẽ xây dựng hết, bởi vì thưa quý gia chủ thì các bạn là gia chủ muốn tận dụng tối đa cái công năng bên tay trái này, xây dựng tối đa công năng để cho cái diện tích khu đất này, phần mái nhà đằng trước vẫn đua ra được mà có thể tận dụng tối đa công năng bên trong. Phần này thì Detail đang thiết kế là chúng ta thể đua ra mặt đường là 400 để cho cái mái nhà nó đua ra, nhưng cái phần bên này thì giáp hết đất rồi thì phần đuôi chúng ta thấy là nó sự khác biệt khi mà chúng ta có thiết kế này. Phần đuôi chúng ta sẽ tận dụng được tối đa công năng, nhưng phần đằng trước chúng ta mở cửa sổ chúng ta đua ra được. Nhưng mà khi nhìn từ mặt tiền này chúng ta thấy là mái nhà chúng ta vẫn đua ra được, nhưng mà ở đằng sau thì chúng ta sẽ tận dụng tối đa công năng, mái nhà nó vẫn phủ bên trên. Đó là sự khác biệt khi mà chúng ta có thiết kế, đúng không ạ? Thì cảm ơn quý gia chủ này các bạn. Lần sau ở buổi video tiếp theo chúng tôi sẽ chia sẻ tới quý gia chủ này các bạn một cái mẫu nhà 2 tầng. Thì chúng tôi đang nghiên cứu thêm cái đây là phương án thứ nhất. Thêm phương án thứ hai chúng tôi đang tiến hành xây dựng. Chúng ta sẽ có ở cái video gần nhất tôi phân tích cho gia đình chú Luân này. Thì Detail đang cố gắng tiến hành xây dựng thêm một cái phương án thiết kế phối cảnh nữa để cho chú có thêm cái phương án so sánh, đúng không ạ? Thì khi mà xây dựng nhà thì có nhiều quý gia chủ có nhiều quỹ đất rộng thì có thể quay nhà theo các hướng, nhưng tôi thường khuyên quý gia chủ thì các bạn chúng ta nên quay nhà của chúng ta ra khu vực mặt đường để chúng ta tiện sinh hoạt. Với một số gia chủ khi mà cái diện tích khu đất nó cực kỳ hạn hẹp thì bắt buộc phải quay ra mặt đường. Vì thế nó vô tình chung nó sinh ra hai điều xảy ra. Một là ngôi nhà chúng ta hợp với cả hướng của trạch chủ, hai là không hợp hướng. Thì hãy để Detail phân tích cho quý gia chủ này các bạn, khi mà chúng ta tiến hành với những ngôi nhà thiết kế hợp hướng thì chúng ta sẽ bố trí vị trí bếp khu vực bàn thờ như thế nào, hoặc là với một số ngôi nhà không hợp hướng thì chúng ta sẽ bố trí vị trí bếp khu vực bàn thờ ra sao, hay là chúng ta sẽ bố trí những vị trí những cái vật phẩm phong thủy để hóa giải việc ngôi nhà chúng ta hợp hướng như thế nào. Thì cảm ơn quý gia chủ thì các bạn đã đón xem video ngày hôm nay. Nếu có vấn đề gì cần tư vấn thiết kế hãy liên hệ tới số điện thoại ở dưới, chúng tôi sẽ tư vấn cho quý gia chủ để các bạn có một ngôi nhà nó trở nên tâm an hơn, đẹp và hợp công năng, hợp về xu thế thiết kế. Hãy cùng đón xem những mẫu nhà tiếp theo mà Detail chia sẻ miễn phí trên kênh YouTube Detail thiết kế nhà đẹp tại Nghiên bằng cách đăng ký kênh ở dưới. Trân trọng cảm ơn quý gia chủ này các bạn đã đón xem video ngày hôm nay. Trân trọng cảm ơn và cảm ơn rất nhiều.